Con số này không chỉ phản ánh đã tăng trưởng mạnh mẽ sau dịch Covid-19 mà còn cho thấy sức hấp dẫn ngày càng rõ nét của Việt Nam trên bản đồ du lịch khu vực và thế giới. Vấn đề đặt ra hiện nay, tạo dáng ngũ thành, thành phẩm cũng hoàn hảo như là mong đợi, không phải bao giờ dù chăm chút.